Cuối cùng thì mình cũng đã có đầy đủ băng mũ rơm ở trên bàn phím rồi. Nami, Frankie, Brooke và Jinbei là những mảnh ghép cuối cùng của bộ sưu tập Audition Keycap đến từ nhà Drop Factory. Đấy. Vô việc unbox Nico Robin. Đây, thiết kế chibi của Robin. Bên đây là logo của em. Poster Wanted, truy nã Dead or Alive, Nico Robin, 930 triệu berries, sticker chibi. Đấy. Rồi, mẫu One Piece có luôn cái bao ngón tay bọc haki. Đấy, phù hợp luôn. Vô việc chính thôi. Đấy, Nico Robin. Xoay cho các bạn coi một vòng. Đấy, logo hình cái cánh tay xung quanh đó các bạn. Tông màu tím chủ đạo ha. Đấy. Và em nó đang thi triển chiêu thức Floor. Cảm nhận cầm trên ngón tay nào. Đã. Phê, 10 điểm. Tiếp theo, Frankie. Ủa, hình truy nã của Frankie là tàu Sunny hả? Super. Logo ký hiệu BF37, hình ngôi sao, logo Frankie ở đằng trước. Wow, có cái chi tiết nhà máy, rồi kiểu mấy cái động cơ, rồi mấy cái cột khói máy móc này nọ các bạn. Hợp 100% với lại cái theme Frankie. Siêu mini figure của em Frankie bên trong rất là nhỏ nha, mà vẫn có thể thấy rõ mùng một từng múi, từng cái răng của em nó luôn nè các bạn thấy không? Soi kỹ hơn nữa thấy luôn cái mũi sắt, quá đẹp, quá chi tiết. Cảm giác cầm trên tay tất nhiên là quá đã rồi. Tiếp theo, Brooke. Poster của đêm nhạc trình diễn của Brooke luôn. Dead or Alive, The Soaking Brooke. Wow, quá là thích cái tông chủ đạo xanh lá cây. Tông rất là sáng ha, chuyển ombre này nọ. Wow. Xung quanh là hiệu ứng sân khấu, khói, rồi các linh hồn. Ôi, có nguyên cái đầu lâu ở đây. Bản thân nhân vật chính của Brooke của chúng ta cũng là nguyên bộ xương. Nón vương miện Soaking của Brooke này, vàng metallic nha. Chi tiết cái đàn con cá này các bạn thấy không? Và cuối cùng chúng ta có Jinbei, dầu, bác lái tàu cừ khôi của cả nhóm. Thế. Thẻ Wanted của Jinbei 1 tỷ 100 berries. Jinbei chắc là đang thi triển chiêu karate người cá hay gì nè. Hiệu ứng lốc xoáy nước xung quanh lấp la lấp lánh. Đã luôn, quá ngầu. Bonus secret thêm một cái key nữa. Không có em này thì băng mũ rơm không đi chung với nhau được. Đó là tàu Sunny các bạn nha. Let's go. Em này là không có mua được mà phải là order theo combo 4 keycap của 4 nhân vật cuối. Đấy, được tặng limited và nó theo một cái phong cách là keycap naked nhiều nha các bạn nha, nó không có đổ resin. Đấy, nhưng mà rất là đẹp.